Chào mừng các bạn đến với kênh Tiếng Việt miền Nam cho người nước ngoài. Hôm nay Phi và Thương đang có mặt tại một quán bún đậu mắm tôm. Món rất là đặc trưng của Việt Nam, hình như là tới từ Hà Nội á. Thì Phi sẽ cùng ăn và nói cái cách ăn của một người Việt Nam khi ăn bún đậu mắm tôm như thế nào. Thì trước mắt đây là hai cái dĩa, cái này là cái dĩa bún đậu thập cẩm, tức là có đầy đủ thập cẩm là đầy đủ tất cả. Thì mình nói sơ thì các món của ngay trong đây nè ha. Thì cái này là tàu hũ, đậu hũ, đậu phụ, tàu hũ chiên, đậu hũ chiên. Cái này là thịt luộc mà là bắp thịt á, của con heo á. Đây là dưa chuột, dưa leo. Cái này gọi là chả cớm, nó có trộn cớm, thịt heo rồi nó trộn lại, nó bầm lên rồi nó chiên chả. Cái này là bún. Thương á thì Thương nói đây là bún lá. Mình thì mình nghĩ nó là bún thôi, mà nó kiểu như nó nén lại, nó cắt ra thành từng miếng. Nếu mà nhìn rõ vô thì nó cũng ra những sợi này không. Đây là bún một dạng noodle. Thì cái này các loại rau ha. Ta có rau tía tô. Ủa con loại hả? Ủa con loại hả? Không có cát. Ok, vậy có rau, có dưa chuột. Rồi. Thì nó được trang trí rất là đẹp các bạn. Nó để với cái lá chuối. Nó lót với cái lá chuối nhìn rất là dân dã, nhìn cũng sạch sẽ nữa. Ở dưới lá chuối cái này ta gọi là cái mẹt. Để xíu cầm lên. Cái mẹt. Thì kế bên đây á, ngoài cái dĩa đồ ăn chính thì nó có một cái này là cái nước chấm gọi là mắm tôm. Thì trong đây là giống như nước mắm vậy đó, mà này là làm từ tôm phải không? Nó đại đó. Thì cái này rất là mặn đó. Thì bên phải này á là những cái thứ gia vị, những đồ các bạn sẽ bỏ thêm vào trong đó. Có thể là các bạn thích ăn ngọt hơn á. Mình á thì mình không thích ăn mặn lắm, thì mình bỏ một chút đường vô đó. Rồi nếu các bạn muốn cho nó chua thêm cái vị chấm á, thì các bạn cho tắc vô. Này gọi là tắc hay là quất gì đó. Tắc, trong miền Nam gọi là tắc. Rồi nặng vô thôi. Ôi chết chà. Ôi lộn bên. Cái này để đâu đi. Mình băng lộn ở trong cái hũ đường của người ta các bạn. Rồi cái này Thương hồi nãy tưởng là tiêu, nhưng thật sự đó là cây tăm. Thì nó không có tác dụng gì trong cái chuyện này hết. Mình để qua một bên. Không, lát sử dụng sao. Nếu các bạn có ăn cay á, thì có ớt ha, bỏ ớt vô. Mình thì mình không ăn cay cho nên là không cần. Thì theo Thương nói á, cái nguyên tắc để ăn cái này á là các bạn sẽ khuấy. Thương kéo vô đây để thấy. Các bạn sẽ khuấy quậy đều lên. Nó sủi bọt. Đúng rồi, cho tới khi nó sủi bọt. Sủi bọt vô dễ sủi chưa? Đó, nhạt màu rồi đó. Là nhìn nó lạ bớt màu á. Nãy bạn nhìn kỹ thì cái màu nó đậm. Giờ thấy nó có bọt nè, nó trắng. Trộn với lại cái màu đậm thấy nó bọt nè, thấy không? Rồi, thì giờ mình sẽ ăn thử một món cho các bạn coi. Giống như là một nước chấm thôi, chấm vô và ăn thôi. Như thường lệ thôi, món nào cũng ngon hết, mình không có bình luận. Nhưng mà các bạn có thể tới đây và ăn. Thì nói lại cái giá đi, nãy một phần thập cẩm như vậy là 50.000. Của Thương là nhiêu? Của Thương 35, của mình thập cẩm là 50, của Thương là chỉ gọi thịt bún đậu với thịt thôi thì là 35, rẻ hơn chút. Đó, thì sau khi ăn á các bạn sẽ được cho một cái này nè. Này gọi là gì? Singum hả? Singum hay một cái gì đó, nó giúp bạn khử mùi á, tại vì mắm tôm á nó ngon thiệt, nhưng mà khi ăn xong cái miệng các bạn sẽ rất là hôi, cho nên là các bạn sẽ có cái này ăn để gọi là khử miệng. Thường là phải súc miệng, uống nước chanh, hay là nhai singum, hay là ngậm cái gì giống như Mentos gì đó. Rồi, như vậy thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp các bạn ở Việt Nam và sẽ ăn những cái món ăn bún đậu mắm tôm với mình nha. Tạm biệt.